Đợi tiếng chuông tin tức. Tin tức tiếp theo, hầu như không cần sự thật, chỉ cần sửng sốt, cảm giác, đủ để bạn quay lại, cho tới bạn tỉnh, cho tới bạn bị nắm tay kéo ra khỏi màn hình, cho tới bạn nhận ra mình đã bị thao túng tâm trí. Cảm xúc không do bạn kiểm soát, bị dẫn, bạn bị lừa, trong khi tin tức đang bán cho bạn cảm xúc, như thể đó là sản phẩm. Bạn trả giá, bạn trao phần tâm trí, chỉ để tiêu thụ, bạn nghĩ bạn đang xem TV. Không, TV đang xem bạn. Mọi lần bạn dừng ở bản tin giết người, hệ thống ghi nhận, cảm xúc của bạn trở thành dữ liệu. Dữ liệu